Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ở tầng trên có một cặp đôi chuyển đến, họ hay quên mọi thứ. Mỗi đêm những tiếng ồn họ gây ra khiến tôi không thể ngủ được. Nhưng khi tôi lên lầu định nói chuyện với họ, tôi lại phát hiện cửa phòng trên tầng bị một bức tường 11 măng bịt kín. Tôi không thể không chia sẻ chuyện này lên mạng để phàn nàn. Nhưng người dùng mạng lại bảo tôi rằng bức tường 11 măng, cửa bị bịt bằng tấm sắt. Cái phòng đó chắc chắn không phải là nơi ở của người bình thường. Vào lúc đêm khuya, tôi lại bị tiếng ồn từ tầng trên đánh thức. Lấy điện thoại ra xem, quả thực là lại 3 giờ sáng. Đây đã là lần thứ 6 trong tháng này. Những cuộc tình ngọt ngào này cũng chẳng là gì. Cả 3 tiếng đồng hồ cũng không thể dừng lại được. Càng nghĩ càng bực, tôi liền chạy lên lầu để nói chuyện với họ. Nhưng khi tôi đến tầng của họ, không khí xung quanh đột ngột trở nên im lặng lạ thường. Và cảnh tượng trước mắt khiến tôi hoảng hốt đến mức đổ mồ hôi. Tại cửa phòng phát ra tiếng động đó, tôi nhìn thấy cửa đã bị một bức tường gạch đỏ bịt kín. Cảm giác sợ hãi khiến tôi phải tìm hiểu thêm, lấy điện thoại ra chụp một bức ảnh rồi đăng lên mạng. Rất nhanh chóng, nhiều người dùng mạng đã đưa ra ý kiến. Có người bảo tôi chỉ là ảo giác giữa đêm khuya. Có người bảo tôi hãy thử quay lại vào ban ngày. Tôi thấy mọi người cũng không thể giải thích rõ ràng, nên tôi quyết định quay về nghỉ ngơi. Ngày mai sẽ tìm gặp nhân viên bảo vệ. Nhưng bất ngờ có một bình luận xuất hiện, khiến tôi cảm thấy lo lắng. Bức tường 11 măng, cửa sắt bịt kín. Cái phòng này ở không phải là người bình thường. Tôi lập tức vào trang cá nhân của người này xem. Trang cá nhân của anh ấy rất sạch sẽ. Bức ảnh nên là một người đàn ông mặc đồ đạo sĩ. Trang cá nhân có ghi một câu: thế hệ thứ 28 của dòng họ. Trong khi tôi đang xem trang cá nhân của anh ấy gửi cho tôi một tin nhắn riêng. Chắc bạn thường nghe thấy tiếng động vào ban đêm phải không? Có lẽ khi bạn lên lầu thì tiếng động lại biến mất. Điều này có nghĩa là cái thứ trên tầng đó đã chú ý đến bạn. Cái phòng bịt kín trên tầng. Phòng dưới là phòng tế lễ. Trong vòng 7 ngày nữa nó sẽ đến lấy vật tế lễ. Đọc xong đoạn tin nhắn dài này, tôi suýt bật cười. Còn định lý luận với anh ta sao? Vậy chẳng lẽ những người ở trong phòng của tôi đều sẽ chết? Nếu đúng thế thì tôi đã lên báo từ lâu rồi. Ngay khi tôi chuẩn bị trả lời lại anh ta để chửi mắng, cửa phòng đối diện đột nhiên kêu kéo kẹt. Cửa mở ra. Một ông lão tóc bạc đột ngột xuất hiện trước mắt tôi. Cảnh tượng này khiến tôi suýt nữa thì làm rơi điện thoại. Ông lão nhìn tôi một lúc rồi mới chậm rãi lên tiếng. Cô gái, cô mới chuyển đến khu này phải không? Có phải đêm khuya cô thường nghe thấy tiếng động không? Vì vậy hôm nay cô mới lên tầng này tìm tôi. Nghe đến đây, tôi bỗng nhiên cảm thấy hơi nghi ngờ. Chẳng lẽ căn phòng này lúc nào cũng như vậy sao? Ông lão cũng tỏ vẻ không hài lòng về chuyện này. Hay là ngày mai chúng ta cùng đi khiếu nại với ban quản lý? Ông ta nhìn thấu suy nghĩ của tôi. Lúc đó, ông lão bất chợt thở dài. Ánh mắt trong đó vẫn thoáng hiện lên một chút thương hại. Thật là tạo nghiệp mà. Cách đây lâu, ở đây là nơi sinh sống của một cặp vợ chồng trẻ. Họ sinh ra một đứa trẻ yếu đuối, ốm yếu. Đứa trẻ vừa tròn 1 tháng tuổi đã qua đời. Không biết là kẻ xấu nào đã đưa cho họ một ý tưởng sai lầm, nói rằng phải để đứa trẻ nằm ở nơi mà nó đã ở lâu nhất trước khi chết. Và cái nơi đó là nơi đứa trẻ đã được chôn. Nói xong, ông lão tháo sợi dây đỏ trên tay và đưa cho tôi. Tôi không muốn nói thêm gì nữa. Nhưng bạn phải đeo sợi dây đỏ này thật cẩn thận. Khi đeo vào, bạn sẽ không còn nghe thấy những âm thanh đó nữa. Mặc dù tôi không tin vào những chuyện ma quái, nhưng tôi vẫn nhận sợi dây đỏ và cảm ơn ông lão. Sau khi về nhà, tôi nghĩ rằng ngày mai sẽ đi tìm ban quản lý để giải quyết. Và rồi tôi chìm vào giấc ngủ sâu. Nhưng vừa mới nhắm mắt lại, tôi đã nghe thấy một tiếng cười kỳ quái của trẻ con. Tiếng cười lạ lùng, vừa như khóc vừa như cười. Tôi tưởng rằng là do điện thoại tôi chưa tắt hẳn. Tôi định quay người lấy điện thoại, nhưng cơ thể tôi dường như bị một lực lượng nào đó ngăn chặn, không thể cử động. Lúc đó tôi mới hoảng hốt nhận ra, âm thanh đó không phải là tôi nghe thấy, mà là vọng lên từ trong đầu tôi. Tôi cố gắng vùng vẫy để ngồi dậy, nhưng cơ thể nặng nề, như bị hàn chặt vào giường. Mồ hôi lạnh toát ra từ trán. Nỗi sợ hãi như sóng cuộn nuốt chửng tôi. Và điều càng kinh hoàng hơn là
Tôi cảm thấy có một thứ gì đó vững chắc đang tiến lại gần tôi. Lúc này tôi cảm nhận được một lực lượng vô hình đang siết chặt tôi và tôi không thể thoát ra. Đột nhiên một cơn đau nhói từ đỉnh đầu truyền đến. Ngay lập tức, không khí xung quanh tôi tràn ngập một mùi vị khó chịu. Điều này khiến tôi hoàn toàn suy sụp. Bởi vì tôi biết đó là máu của tôi. Khi tôi sợ hãi chờ đợi cái chết đến gần, bỗng có một lực lượng mạnh mẽ và ấm áp kéo tôi dậy. Và tôi đã thoát khỏi sự kiểm soát không rõ nguồn gốc. Công tắc đèn không bật. Căn phòng bỗng sáng lên. Và đứng ở cửa chính là ba mẹ tôi. Con yêu, con làm sao vậy? Chúng ta đã gõ cửa một lúc mà con không có phản ứng gì. Tôi run rẩy chỉ vào đầu mình, rồi chỉ về phía cửa. Môi tôi run rẩy, nói lắp bắp có thứ gì đó bẩn thỉu. Chỗ này không thể ở được. Ba mẹ tôi dường như nghe thấy điều gì buồn cười. Bỗng chốc họ cười rộ lên. Con bé này nói gì vậy? Ba mẹ không phải đã nói với con rồi là sẽ tới thăm con sao? Nhìn ba mẹ không mấy quan tâm, tôi lo lắng đến mức không thể nói nổi. Các bạn xem đầu tôi có bị chảy máu không? Tôi chỉ vào đầu mình, cố gắng chứng minh rằng những gì vừa xảy ra không phải là cơn ác mộng. Nhưng mẹ tôi càng bối rối hơn. Con bé này bị sốt à? Nói linh tinh gì vậy? Tôi bất ngờ lùi lại. Theo bản năng tôi sờ lên đầu. Quả thật không thấy có chút dịch nào. Dường như tất cả những gì vừa xảy ra chỉ là một ảo giác. Ba mẹ thấy tôi không sao, bèn vào bếp dọn đồ đã mang đến. Còn tôi nằm trên giường, dự định lấy lại điện thoại để tiếp tục ngủ. Đột nhiên tôi lại nhớ đến ông thầy cúng. Khi tôi chuẩn bị nhấn vào để mắng ông ta là kẻ lừa đảo, ngón tay tôi lại dừng lại ngay phía trên màn hình. Ánh mắt tôi dừng lại ở mấy câu cuối ông gửi. Nhanh chóng rời khỏi tầng này, nhanh chóng quay về. Nếu tối nay cảm thấy có ai đó chọc vào đỉnh đầu bạn, thì có nghĩa là đã là ngày thứ 7 rồi. Ngày thứ 9 bạn sẽ bị rơi vào. Điều này khiến tôi vội vã mở lịch, nhớ lại hôm nay đáng lý là ngày thứ 5 từ khi chuyển đến. Ngón tay run rẩy nhanh chóng xóa đi tin nhắn của kẻ lừa đảo. Tôi kể lại mọi chuyện kỳ quái đêm nay một cách chi tiết cho ông ta, bao gồm cả việc gặp ông lão với sợi dây đỏ. Đồng thời tôi cũng đặt câu hỏi, tại sao vào ngày thứ 5 tôi đã gặp phải những chuyện mà ông nói là vào ngày thứ 7? Chỉ trong chốc lát, đối phương đã trả lời tôi, nhưng lại khiến tôi giật mình, làm tôi sợ đến mức không thở được. Chết tiệt, đó là lời nguyền triệu hồn. Thảo nào mọi thứ đã đến sớm như vậy. Nếu cứ tiếp tục mang theo, chưa cần đến ngày thứ 9, ngày mai bạn sẽ mất đi linh hồn. Nhìn thấy những điều này, tôi bỗng chốc hoảng hốt, nhớ lại mọi chuyện vừa xảy ra, cùng với cơn đau nhói từ đỉnh đầu truyền đến. Một luồng lạnh lẽo từ lòng bàn chân dâng lên, chợt lan ra khắp cơ thể. Tôi run rẩy hỏi đạo sĩ, liệu tôi có nên lập tức dậy và bỏ chạy không? Nhưng ông ấy lại nói tôi không thể chạy thoát. Linh hồn của con người bị 3 ngọn đèn trong cơ thể kiềm chế, mà nơi cô ở lại là một vùng đất âm khí nặng nề. Linh hồn của cô đã rời khỏi cơ thể. Nếu đột ngột rời đi, sẽ càng làm linh hồn yếu đuối hơn, dễ bị máu và tủy xâm nhập vào cơ thể. Tôi lập tức sợ hãi đến mức bật khóc, cầu xin đạo sĩ bên kia cứu tôi. Sau những chuyện ma quái vừa qua, lúc này tôi cũng không thể không nghi ngờ, liệu mình có thực sự bị ma theo dõi không? Tôi run rẩy gõ chữ trên màn hình điện thoại. Thưa thầy, xin thầy cứu giúp tôi. Cứ nói tôi phải làm gì, tôi đều sẽ làm. Ai ngờ bên kia lại gửi một mã quota thanh toán. Giải quyết xong với 20.000 tệ. Tôi tức giận mắng thầm trong lòng. Của đúng là không có chuyện gì dễ dàng. Vì tôi là một người rất tham tiền. Lúc này tôi cũng phải nghiến răng chịu đựng, máu trong lòng rỉ ra, chuyển khoản 20.000 tệ. Ông ấy yêu cầu tôi gửi địa chỉ và số điện thoại, và nói ngày mai sẽ đến. Trước tiên cô kiểm tra lại chiếc gương đứng trong nhà, xem gương có hướng về phía tường không, và kiểm tra xem rèm cửa có được tháo ra chưa. Bây giờ, cô cần phải có đủ ánh sáng mặt trời vào phòng. Tốt nhất là mở cửa sổ để khí âm thoát ra ngoài. Và dặn tôi trước khi ông đến, phải thay đổi một chút cách bố trí trong phòng, rồi tôi mới có thể yên tâm ngủ. Nhưng lúc này sao tôi có thể ngủ được? Vậy là tôi vội vàng dậy làm theo những gì ông nói. Bố mẹ tôi đang bận trong bếp, dừng lại công việc và nhìn tôi không hiểu, mặt đầy ngạc nhiên nhìn hành động của tôi. Con bé làm gì vào giờ này vậy? Ôi, tôi không kịp giải thích với các bạn đâu. Các bạn nên về nhà mấy hôm đi. Chỗ tôi không sạch sẽ. Mẹ tôi,
Người vẫn nghĩ tôi đang làm trò vớ vẩn. Đột nhiên mặt bà trở nên nghiêm trọng, nhìn tôi với ánh mắt đầy ẩn ý, rồi nói: Con biết con đang làm gì không? Con đang thay đổi cách bài trí trong nhà. Nhưng mọi sự thay đổi của con đang mời gọi tà khí. Chẳng hạn như gương hướng về tường và cửa sổ mở đều không sao. Nhưng bây giờ con lại mở cửa vào ban đêm. Không phải là đang chào đón ma quái sao? Những lời mẹ tôi nói khiến tôi càng hoảng sợ. Nhìn anh ta với vẻ mặt đầy nghi hoặc. Mẹ tôi khi nào lại hiểu nhiều chuyện huyền bí như vậy? Lại còn những chuyện huyền bí khó hiểu nữa. Hơn nữa, nhìn vẻ mặt anh ta cũng không giống như đang đùa. Nhưng mà mỗi bước tôi đi đều là làm theo chỉ dẫn của ông đạo sĩ ấy. Hơn nữa, ông ta còn lấy tiền của tôi. Làm sao có thể nhận tiền mà không làm việc được? Hơn nữa, tôi và ông ta không có thủ án gì. Tại sao ông ta lại muốn hại tôi? Tôi cảm thấy bộ não của mình đang hoạt động điên cuồng. Cố gắng gỡ rối một mớ suy nghĩ trong chuyện phức tạp này. Nhưng đúng lúc đó, một đôi tay bỗng dưng siết chặt lấy cổ tay tôi. Tôi giật mình ngẩng đầu lên. Mẹ tôi đang nhìn tôi với vẻ mặt hoảng sợ. Sợi dây đỏ này ai đưa cho con? Nhanh đi xem. Đây rõ ràng là dây gọi hồn. Có phải là dây gọi hồn không? Lời mẹ tôi khiến tôi giật thót cả người. Mẹ tôi cũng có thể nhận ra sợi dây này là dây gọi hồn. Cảm giác phức tạp đột ngột dâng lên trong lòng tôi. Một cảm xúc khó tả trào dâng trong lòng tôi. Tôi run rẩy tay, lấy sợi dây đỏ chưa được dâng lên khỏi cổ. Mẹ tôi lập tức giật lấy từ tay tôi. Sau đó, thành thạo tháo sợi dây đỏ được tết từ 5 sợi chỉ ra từng phần. Dưới ánh đèn mờ, một sợi tóc đen mảnh như dầu sợi lặng lẽ rơi xuống đất. Điều này khiến tôi thót tim. Mồ hôi lạnh chảy dọc theo sống lưng. Nếu không chú ý, ai có thể phát hiện ra rằng trong sợi dây đỏ này lại giấu một sợi tóc. Tôi cố gắng giữ bình tĩnh, kiểm soát cảm xúc hoảng loạn của mình. Cố gắng suy nghĩ logic trong toàn bộ sự việc này. Ra sao? Trước hết, sợi dây đỏ này chắc chắn có vấn đề. Điều này có nghĩa là người đàn ông trên lầu không có ý tốt. Và mẹ tôi nói vị đạo sĩ cũng có vấn đề. Nhưng tôi vẫn không thể hiểu nổi. Tại sao đạo sĩ lại muốn hại tôi? Không phải nhận tiền rồi làm việc là xong sao? Có phải còn có kẻ nô tài muốn hại chết tôi không? Mẹ tôi dường như nhận ra nỗi sợ hãi của tôi. Nhẹ nhàng vỗ vai tôi. An ủi, con đừng sợ. Con hãy dọn dẹp lại nhà cửa đi. Ngày mai mẹ sẽ tìm một thầy đến giải quyết chuyện này. Lời mẹ tôi khiến tôi cảm thấy nhẹ nhõm hơn rất nhiều. Lúc này, người mà tôi có thể hoàn toàn tin tưởng rằng chỉ có ba mẹ mà thôi. Sau khi mọi thứ được dọn dẹp mới biết đã là 6 giờ sáng. Dù chết hay sống, tôi vẫn phải đi giết người. Tuy nhiên, khi tôi vừa tới cửa công ty, bỗng dưng tôi cảm thấy mọi thứ xoay vòng. Chân tôi bắt đầu mềm nhũn không tự chủ. Chưa kịp phản ứng, thì tôi đã ngã đập mạnh xuống đường. May là lúc đó đèn xanh. Nếu không, hậu quả chắc chắn không thể tưởng tượng được. Lúc này, tôi thực sự cảm nhận được cơ thể mình yếu ớt, mờ mịt. Không còn cách nào khác, tôi chỉ có thể cố gắng gượng dậy, đi về hướng nhà. Nếu không giải quyết được vấn đề trước mắt, tôi chẳng làm được gì cả. Khi về đến nhà, tôi thấy ba mẹ mình như đang làm gì đó mơ hồ. Họ nghe thấy tiếng mở cửa. Thật ngạc nhiên, họ mở cửa ra. Mày về rồi hả con? Chẳng phải mày đi làm rồi sao? Sao về sớm vậy? Về cũng đúng lúc lắm. Nhanh lại đây mà thắp hương đi. Đây là món quà mà chúng tôi đặc biệt mua cho con. Nói xong, mẹ tôi kéo tôi đến trước tượng Phật, rồi lấy ra một lư hương, một đồng tiền đồng và một cái quạt nhỏ. Bà đặt chiếc lư hương cũ trước mặt tôi, rồi bắt đầu đọc những câu kinh tôi không hiểu. Tiếp theo, bà cúi đầu xuống và lễ Phật 3 lần. Mỗi lần lễ lại phát ra tiếng động mạnh. Lúc này, một cảnh tượng quen thuộc lại xảy ra. Cửa và cửa sổ trong nhà đều đóng kín. Thế mà khói hương vẫn bay loạn xạ. Khắp căn nhà bỗng lan tỏa một luồng khí âm u và quái dị. Mẹ tôi quỳ xuống đất, lặp lại động tác lạy Phật một cách máy móc. Cả trán bà đã rườm máu nhưng bà không hề quan tâm. Tôi nín thở. Những điều kỳ lạ trước mắt khiến tôi mở trừng mắt. Vừa định ngăn cản, thì mẹ tôi bỗng quay lại nhìn tôi. Lúc này, mắt bà trống rỗng, khuôn mặt mang một nụ cười mèo mó, khuấy miệng kéo dài tới tận mang tai. Tôi cảm thấy một luồng lạnh lẽo chạy dọc sống lưng tôi. Nhưng rất nhanh bà lại trở lại bình thường, đứng dậy và đưa cho tôi món đồ. Đêm nay, bất kể chuyện gì xảy ra, cũng đừng bỏ cái lư hương này xuống. Trong lúc quan trọng, nó sẽ bảo vệ tính mạng con. Chỉ cần vượt qua đêm nay, mọi chuyện sẽ tốt đẹp. Ba mẹ là người đã sinh ra tôi. Lời họ nói, tôi đương nhiên tin tưởng tuyệt đối. Vậy là tôi ôm lư hương về phòng của mình. Nằm trên giường, tôi càng nghĩ càng tức giận. Tên đạo sĩ đó lừa tiền tôi, coi như xong.
Nhưng hắn lại muốn lấy mạng tôi. Vậy là tôi rút điện thoại ra và bắt đầu chửi mắng hắn. Mày là tên lừa đảo chết tiệt. Nhanh trả lại tiền cho tôi. Mẹ tôi đã bảo mày là lừa đảo rồi. Con lừa tôi khiến nhà cửa bị biến thành bẫy gọi hồn. Tôi nhất định sẽ báo cảnh sát bắt mày. Nói xong, tôi chuẩn bị tố cáo tài khoản của hắn. Nhưng đúng lúc đó, hắn gửi cho tôi một tin nhắn. Nhà con còn có ai không? Mẹ con bảo con làm gì vậy? Có phải đã mua một bức tượng Phật để thờ không? Nhìn thấy tin nhắn này, tôi bỗng dưng lạnh toát cả người. Chẳng lẽ cái thằng khốn này đã lắp camera trong nhà tôi? Tôi bối rối, đã kể cho hắn hết mọi chuyện mẹ tôi làm. Chỉ vừa đọc tin nhắn xong, hắn lập tức gửi cho tôi một lời mời video. Mở miệng đã mắng tôi. Mày ngu à? Dù nhìn có vẻ là một bức tượng Phật, nhưng nếu không làm lễ khai quang, nó sẽ là thứ còn nguy hiểm hơn bất kỳ vật quái dị nào. Ba mẹ mày thế này, mày tính chết sao? Rồi hắn nhìn chằm chằm vào màn hình, đột nhiên mắt hắn co lại. Mày đang ôm cái gì vậy? Tôi nhìn vào cái lư hương trong tay hắn, nói đó là thứ ba mẹ tôi bảo tôi ôm. Họ bảo nó sẽ giúp tôi một phần. Đó không phải lư hương gì đâu. Nó là một cái hộp đựng tro cốt. Trong đó không phải tro cốt gì, mà toàn là xương cốt đó. Nghe xong lời này, tôi suýt ngất xỉu. Cảm giác như mất hết sức lực. Mặc dù tôi không hiểu về huyền bí, nhưng cũng biết rằng tro cốt là của người chết. Tôi quay nhìn cánh cửa đóng chặt. Một cảm giác kỳ lạ dâng lên trong lòng. Hôm qua, vì sợ hãi, tôi đã bỏ qua một chi tiết. Đó là ba mẹ tôi hoàn toàn không có chìa khóa nhà. Vậy họ làm sao mà vào nhà được? Ngay khi tôi chuẩn bị rời đi, tôi đột nhiên để ý thấy bóng tối dưới cửa. Có cái bóng đang di chuyển. Một luồng lạnh lẽo ngay lập tức lan tỏa dọc sống lưng. Liệu ba mẹ tôi có đang đứng ngoài cửa không? Tôi nín thở, rón rén lại gần cửa, cúi xuống, muốn xác nhận liệu những gì tôi nghĩ có đúng không. Nhưng ngay giây tiếp theo, tôi bị cảnh tượng trước mắt làm cho sợ hãi. Mắt tôi gần như không còn cảm giác, chỉ thấy khuôn mặt mẹ tôi đang áp sát xuống đất. Mắt bà không rời khỏi tôi đang ở trong phòng. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Trong một cuộc thám hiểm khoa học, vô tình phát hiện ra một loài thực vật kỳ diệu. Sau khi nghiên cứu thì phát hiện loại thực vật này có tính chống lão hóa rất mạnh. Hơn nữa, khả năng đào thải các tế bào con người gần như bằng không. Điều đó có nghĩa là thuốc bất tử đầu tiên trên thế giới sắp ra mắt. Nhưng điều mà chúng tôi không biết đó là loại thực vật này vừa là thuốc tốt để giảm lão hóa, cũng là thuốc độc giết người. Cái chết của đồng nghiệp Trương Hữu Chí lại chính là sự mở đầu của lời bịa đặt này. 5 giờ sáng, tôi bị tiếng chuông điện thoại đánh thức. Trên màn hình hiển thị một cái tên quen thuộc Vương Đức Hải. Anh ta là giám đốc Viện Nghiên cứu Công nghệ Sinh học Thiên Khung, đội trưởng đội kiểm tra vật liệu. Chúng tôi thường gọi anh ta là Vương đội. Đội Vương tìm tôi sớm như vậy có việc gì không? Tôi hỏi với giọng điệu vẫn chưa thức dậy. Ngư Tử à, Trương Hữu Chí đã chết rồi. Tôi giật mình một cái, cơn buồn ngủ lập tức biến mất. Chết như thế nào? Là sự cố ngoài ý muốn sao? Gần đây hình như không có dự án ra ngoài tìm vật liệu. Tôi hỏi vội vàng hỏi ngược lại, nhưng chỉ truyền lại một khoảng im lặng. Sau một lúc lâu im lặng, giọng nói của đội Vương lại vang lên. Không biết, cảnh sát vừa gọi cho tôi. Không nói bất cứ điều gì, bảo tôi đi đến đồn cảnh sát. Tôi nghĩ cậu thường có quan hệ tốt với anh ta, có thể có manh mối nào đó. Tôi muốn cậu cùng tôi đi đến đồn cảnh sát. Không thành vấn đề, gửi cho tôi lập tức xuất phát. Không cần đâu, tôi ở ngay dưới lầu nhà của cậu. Đứng dậy và kéo rèm cửa. Quả nhiên anh ấy đang đứng ở dưới lầu. Trên đường đi cả hai chúng tôi đều không nói chuyện. Nhớ lại Trương Hữu Chí, cậu ấy là một chủ chốt trẻ tuổi của đội. Mặc dù bình thường cả lơ phất phơ, nhưng khi làm việc lại giống như là một người khác. Cẩn thận, tỉ mỉ và có trách nhiệm. Từ trên người của cậu ta có thể nhìn thấy bóng dáng của đội trưởng Vương Đức Hải. Mọi người đều nói sau khi đội trưởng nghỉ hưu, cậu ta chắc chắn là ứng cử viên sáng giá nhất. Sau khi xuống xe, Vương Đức Hải đứng tại chỗ. Hình như có gì muốn nói với tôi, nhưng khóe miệng co giật liên tục của anh ta cho thấy anh ta đang kiềm chế điều gì đó. Sao thế? Vương đội, anh không vào à? Nghe thấy tôi gọi, Vương Đức Hải tỉnh dậy khỏi tâm trạng kích động và đi qua chỗ tôi. Ngư Tử, tôi nghĩ chuyện này có liên quan đến loài hoa bất tử. Cái gì? Dự án này không phải đã dừng từ lâu rồi sao? Tôi không thể tin phắc. Không để ý cơn đau truyền đến từ vai, tôi hỏi. Ban đầu là như vậy, nhưng vào 1 năm trước, một người không muốn tiết lộ danh tính đã tìm thấy tôi, đề nghị sẽ nguyện ý tài trợ tài nguyên cho viện nghiên cứu. Tiền đề là tiếp tục khởi động dự án hoa bất tử. Tất nhiên, tất cả đều diễn ra trong bí mật. Cậu cũng biết tình hình hiện nay của viện nghiên cứu. Dự án này nếu không có nguồn vốn lớn, căn bản không thể tiếp tục được. Cả viện nghiên cứu có nguy cơ đóng cửa. Vì vậy, anh đã đồng ý. Vương đội gật đầu. Như một bí mật đã lâu, cuối cùng cũng được tiết lộ. Cả người đều thư giãn, buông thả cánh tay của tôi. Sau khi hít một hơi thật mạnh tiếp tục nói. Không có cách nào, điều kiện của bên kia khiến tôi không thể từ chối. Điều này cũng là cách duy nhất để viện nghiên cứu tiếp tục hoạt động. Im lặng thật lâu, tôi lại hỏi. Nhưng mẫu hoa sưu tầm vào thời điểm đó, không phải tất cả đều bị tiêu hủy sao? Lấy mẫu mới này ở đâu? Tôi nhớ rõ,
Mau chúng tôi mang về từ rừng nguyên sinh. Đều đã bị tiêu hủy trong phòng thí nghiệm, không thể có mẫu nào khác tồn tại. Là người đó đưa. Lúc đầu tôi cũng không biết ai đã tiết lộ tin tức này, không biết anh ta lấy mẫu ở đâu. Vị trí cụ thể của Hoa chỉ có cậu, tôi và Trương Hữu Chí biết, cho nên lúc đó tôi chỉ có thể nghĩ đến một khả năng. Là Trương Hữu Chí, là cậu ta lén lút giấu Hoa, sau đó tìm được nhà đầu tư mới. Chỉ có thể là cậu ta ham muốn thành công. Đây cũng là áp lực từ môi trường gia đình gây nên cho cậu ta. Cái gọi là Hoa bất tử, đó là phát hiện ngoài ý muốn của chúng tôi khi khảo sát thần nông giá. Người ta thấy rằng loại cây này có khả năng chống lão hóa mạnh mẽ, và tính đào thải các tế bào của con người dường như bằng không. Điều này nghĩa là gì? Cả ba chúng ta đều biết. Trước khi bước vào đồn cảnh sát, Vương đội cầu xin tôi đừng nói về Hoa bất tử. Tôi biết đằng sau chuyện này có sự ảnh hưởng rất lớn. Có thể là khi viện nghiên cứu đóng cửa thì đây là cuối cùng để chết con lạc đà. Đi thôi, trước tiên hãy xem tình huống như thế nào. Tôi không đưa ra câu trả lời rõ ràng, tôi đi thẳng vào. 3 năm trước, viện nghiên cứu của tôi tổ chức một đội khoa học 3 người vào khu rừng nguyên sinh thần nông giá bí ẩn. Trong gần 50 năm này, đây là lần đầu tiên cho phép nhóm của viện nghiên cứu khoa học tư nhân vào. Đội trưởng phát hiện lần này có khả năng đoạt giải Nobel không? Trương Hữu Chí vẻ mặt hưng phấn, như thể lúc này đã đứng trên bục nhận giải Nobel. Công bố kết quả của chúng tôi với thế giới. Haha, giải thưởng Nobel phát hiện lần này đủ để thay đổi sự tồn tại của toàn nhân loại. Tên của tôi đều sẽ xuất hiện trên tượng đài lịch sử. Tôi đã lắng nghe cuộc thảo luận của họ. Tôi luôn cảm thấy tất cả những điều này quá không đúng sự thật. Trên đường đi Trương Hữu Chí đều biểu hiện vô cùng tích cực. Một số tuyến đường quan trọng, tất cả đều do anh ta đề xuất. Lẽ ra tôi phải là người dẫn đầu. Lúc này hình như cũng không quan trọng như vậy. Đi theo lộ trình mà cậu ta đề xuất, thực sự đã tìm thấy thứ gì đó. Vào ngày thứ 15 chúng tôi đi sâu vào trong một thung lũng sâu. Chúng tôi đã tìm thấy dấu vết của hoạt động của con người. Theo dấu vết, chúng tôi tìm kiếm thêm 5 ngày nữa mới tìm thấy cái ngôi làng nguyên thủy mà chúng tôi đang tìm. Ngôi làng không lớn, tổng cộng chỉ có 20 người. Các ngôi nhà cây này làm từ cành cây và mảnh đồng được đan lại với nhau. Ngôn ngữ mà dân làng nói tuy khó hiểu, nhưng vẫn đoán được hầu hết ý muốn nói. Điều kỳ lạ là trong làng này không có người già. Tất cả đều là một nhóm, những chàng trai và cô gái tuổi đôi mươi, sau đó là trẻ em. Thông qua điều tra và tìm hiểu, chúng tôi biết lý do thật sự. Gần làng có một loài thực vật kỳ diệu. Loại cây này họ gọi là Hoa bất tử. Tộc người sau khi ăn thức ăn làm từ Hoa bất tử thì có thể giữ vẻ trẻ trung mãi mãi. Còn khi nào sử dụng thì hoàn toàn dựa vào mong muốn của bản thân, nhưng hầu hết họ đều chọn khi còn trẻ và mạnh mẽ nhất. Thông qua đối thoại thêm để biết, thời gian ra hoa hàng năm của bất tử rất ngắn, chỉ có trong vòng 15 ngày. Ngay cả khi là sau 0 giờ ngày cuối cùng đi thu thập, hoa sẽ héo ngay lập tức. Nhưng chỉ cần thu thập trước đó, ngay cả khi thời gian trôi qua cũng sẽ không khô héo. Nhưng chính là trùng hợp như vậy lại để chúng tôi bạt gặp. Hôm nay là ngày thứ 15 của chu kỳ hoa. Vương đội và Trương Hữu Chí đề nghị đem hoa về viện nghiên cứu. Đây có thể là khám phá vĩ đại nhất thế kỷ. Tên của chúng tôi sẽ được cả thế giới biết đến. Vì vậy, chúng tôi dưới sự dẫn dắt bởi dân làng đến nơi có hoa bất tử. Đây là loại hoa mà chúng ta chưa từng thấy. Đường kính hoa không lớn, chỉ có nửa bàn tay. Cánh hoa rất dày đặc, một nửa ép một nửa kết nối chặt chẽ. Màu sắc là màu tím trung bình với màu xanh ngập một chút lấp lánh. Hoa thành hình cầu, lạ thật, không có phấn hoa. Chúng tôi muốn thu thập, nhưng bị dân làng ngăn cản. Có nghĩa là có thể hái hoa, nhưng đừng đào lấy. Họ cũng đã thử nó từ lâu rồi, luôn luôn kết thúc trong thất bại. Vì vậy, cách làm của chúng tôi chỉ làm giảm thêm sản lượng hoa hàng năm. Không có ý nghĩa gì cả, miễn là không đào rễ. Năm sau sẽ tiếp tục nở hoa. Chúng tôi cẩn thận thu thập 5 bông. Đây là số lượng tối đa mà dân làng có thể cho chúng tôi. Sau khi đảm bảo lượng thực phẩm trên tay đủ để có thể an toàn trở về, chúng tôi để lại thức ăn và thuốc men dư thừa. Mang theo hoa bất tử có thể dẫn đến sự giàu có và tự do. Trở lại viện nghiên cứu. Đây là lần đầu tiên tôi theo cách này vào bên trong đồn cảnh sát. Trong một phòng họp rộng rãi có 5-6 người ngồi. Có cảnh sát mặc đồng phục và cha mẹ của Trương Hữu Chí. Cha mẹ anh ấy trước đây đều sống ở nông thôn, gần 2 năm mới đây chuyển đến thành phố sống với con trai. Nhưng lúc này trong ánh mắt hai người dường như không có hy vọng. Thấy tôi với Vương đội đi đến, chỉ là ngẩng mắt nhìn một chút rồi lại cúi đầu một lần nữa. Tôi bước lên phía trước cẩn thận an ủi 2 câu. Môi mẹ Trương Hữu Chí hơi run, hình như muốn nói gì đó nhưng vẫn không nói ra. Vương đội và tôi ngồi bên cạnh 2 người già. Đồng chí cảnh sát, anh có thể cho tôi biết Trương Hữu Chí chết như thế nào không? Tôi hỏi thẳng vào vấn đề. Rõ ràng câu nói này ở người chết trước mặt người thân rất bất lịch sự, nhưng tôi rất muốn biết chuyện gì đã xảy ra. Vương đội dùng bàn chân đá vào tôi, mặt nghiêm túc, bảo tôi chú ý đến hoàn cảnh. Các anh tự xem đi, nhưng hãy chuẩn bị trước khi xem. Nói xong, một cảnh sát đi tới và đặt 2 bức ảnh trước mặt tôi và Vương đội. Với sự nghi ngờ, chúng tôi nhặt bức ảnh lên. Trong ảnh có một người đang nằm trên sàn nhà. Vết thương trên người là những vết dao. Ở hai bên vết thương hoa nở, tôi thấy những lỗ máu, giống như có vô số côn trùng, giống như chui ra khỏi da, trông cực kỳ kỳ lạ. Từ góc độ chụp ảnh không thể nhìn ra người này là ai,
Nhưng còn có thể là ai nữa? Cả người tôi đều đóng băng. Đặt anh xuống một lúc rồi mới hoảng hốt đến. Đây là Trương Hữu Trí. Đúng vậy, sau giám định pháp y thì kết luận là tự sát. Tự sát sao có thể là tự sát? Có ai sẽ tự sát theo cách này không? Tôi chỉ vào thi thể trên ảnh truy hỏi. Trong giọng nói có chút nghi ngờ. Tên cậu là Ngư Tử đúng không? Lúc trước trong điện thoại, Đội Vương nhắc đến cậu. Bạn biết mối quan hệ của bạn với Trương Hữu Trí rất tốt, nhưng làm việc phải có khoa học. Kết quả giám định pháp y là tự sát. Trên người cũng không tìm thấy bất kỳ vết thương nào khác có thể chứng minh là cậu ta bị giết hay là vết bầm tím. Cảnh sát ngồi phía trước bỏ mũ ra, biểu tình nghiêm túc nói với tôi. Vậy những vết thương nhỏ này được tạo ra như thế nào? Đây là điều kỳ lạ của toàn bộ sự việc. Sự hình thành của những vết thương này hình như là có vô số côn trùng sau khi chui ra khỏi cơ thể mà hình thành. Nhưng chúng tôi không tìm thấy ở nhà anh ta cơ thể của bất kỳ côn trùng nào, ngay cả gián cũng không. Cho nên lần này mời các cậu tới chỉ để làm rõ. Trong cuộc sống cậu ta có thói quen xấu nào không? Có hút thứ đó không? Trương Hữu Chi không thể làm điều đó, càng không thể tự sát, phải có một số lý do khác. Tôi lắc đầu liên tục phủ định. Vậy bạn biết nguyên nhân là gì không? Tôi vừa định nói về Hoa Bất Tử, Vương Đội lại dùng bàn chân đá tôi thêm lần nữa. Lúc này tôi mới ý thức rõ, loại chuyện này coi như là nói ra, liệu có ai tin không? Bây giờ cách duy nhất là tiếp tục nghiên cứu. Chỉ có thể tìm ra bí mật đằng sau Hoa Bất Tử, mới có thể biết sự thật cuối cùng của vấn đề. Tôi im lặng, cúi đầu như bố mẹ Trương Hữu Trí. Sau đó cảnh sát lại hỏi một số cuộc sống và công việc khác, những điều liên quan đến Trương Hữu Trí. Kết quả vẫn không có manh mối gì. Sau khi trao đổi thông tin liên lạc với cảnh sát, tôi ra khỏi đồn cảnh sát với Vương Đội, cha mẹ của Trương Hữu Trí, bởi vì con phải xử lý chuyện thi thể, không quay lại với chúng tôi. Trước khi đi, mẹ của Trương Hữu Trí đã nắm tay tôi run lên, hơi nói nhỏ, Tiểu Ngư à, thậm chí nhà ta thật sự là tự sát. Tôi không biết phải trả lời thế nào, cũng không dám nhìn vào mắt bà ấy. Dì ơi, con không tin Trương Hữu Trí sẽ tự sát, con nhất định sẽ tìm ra sự thật của vấn đề. Ra ngoài, không khí trong lành, đầu óc dần trở nên rõ ràng hơn. Trong bóng tối, một sợi dây tôi không nắm được cứ lẩn vẩn trong đầu tôi. Vương Đội, anh có phải có điều gì khác đáng giấu tôi đúng không? Nghe tôi nói như vậy, anh ta rõ ràng là có chút choáng váng. Tất cả mọi việc liên quan đến chuyện này, sau khi ra ngoài sẽ nói với cậu. Vương Đội vừa nói vừa đi đến bên cạnh xe đang dừng ở một bên, kéo cửa xe ra rồi vào buồng lái. Tôi thấy anh ta có chuyện giấu tôi, cũng mở cửa xe ngồi vào. Chúng tôi đang tiến hành thí nghiệm trên người. Tâm trí tôi trống rỗng. Những lời nói sau đó của Vương Đội, tôi không nghe không lọt một lời nào. Câu nói này trong đầu không ngừng xoay tròn, quay cuồng, cuối cùng cũng vướng vào sợi dây mà tôi không thể bắt được là một cái. Thì ra là như vậy. Chẳng trách vết thương trên xác của Trương Hữu Trí và trạng thái hiện trường quen mắt như vậy. Sau khi ra khỏi rừng Nguyên Sinh, chúng tôi bắt đầu một nghiên cứu khả thi về Hoa Vĩnh Cửu. Tất cả những thí nghiệm này đều được thực hiện trong bóng tối, không ai biết chúng ta đang làm gì. Khi bắt đầu nghiên cứu, chúng tôi áp dụng phương pháp kết hợp tế bào người với tế bào thực vật của Hoa Bất Tử. Trong thí nghiệm, cả hai dễ dàng hợp nhất với nhau. Tế bào người sau khi nuốt chửng tế bào thực vật, thay vì chết ngay lập tức, ngược lại thời gian sống sót so với trước đây tăng gần 10.000 lần. Điều này có nghĩa là kỷ lục về tuổi thọ cao nhất của con người có thể từ nay về sau sẽ liên tục bị phá vỡ. Kết quả như vậy, chúng tôi đã dự đoán trước khi quay lại. Những người đã ăn hoa trong rừng Nguyên Sinh là bằng chứng tốt nhất. Khi chúng ta đắm chìm trong niềm vui thành công, cảm thấy tìm thấy rồi chìa khóa mở cánh cửa trường sinh của nhân loại. Vương Đội, tôi nghĩ chúng ta có thể làm thí nghiệm sống. Vương Đội cũng rất là muốn kết quả của dự án này có thể được sản xuất hàng loạt càng sớm như vậy, cuộc khủng hoảng trong phòng thí nghiệm sẽ được giải quyết. Đối tượng sống thí nghiệm đầu tiên là chuột. Ưu điểm của loài vật răng nhỏ này là giá rẻ và số lượng rất lớn. Nhược điểm là mức độ phù hợp với DNA của con người quá thấp, chỉ có thể dùng để kiểm tra tác dụng phụ của thuốc. Chuột không có phản ứng gì sau khi tiêm. Sau khi thu thập tế bào từ chuột bạch, chúng tôi phát hiện ra trước đây còn có thể tác động lên tế bào thực vật của cơ thể người. Bây giờ tất cả đã biến mất. Kết quả lần này đã làm nhạt đi niềm vui trước đó. Thí nghiệm bước vào giai đoạn bế tắc. Bất kể chúng ta cố gắng thế nào, chuột trắng không có bất kỳ thay đổi nào, ngay cả tác dụng phụ cũng không xuất hiện. Cuối cùng, các vị vua đã đưa ra một ý tưởng, có thể là tế bào thực vật này không chỉ hiệu quả với cơ thể con người. Ý bạn là tiến hành thí nghiệm trên người? Trương Hữu Trí cẩn thận nói. Nghĩ gì vậy? Đây là việc phạm pháp. Ý tôi là có thể tìm thấy động vật có DNA tương tự như con người không để tiến hành thí nghiệm. Trương Hữu Trí và tôi lúc đầu sửng sốt, sau đó đều có suy nghĩ. Chúng tôi đều biết đội vua muốn nói gì, nhưng những con khỉ có thể được sử dụng trong nghiên cứu thực nghiệm phải được phê duyệt đặc biệt. Chưa kể dự án hiện tại của chúng tôi, tất cả đều được thực hiện trong bóng tối, sẽ không ai phê chuẩn. Tôi sẽ tìm cách. Trương Hữu Trí trầm một lát rồi nói. Tôi và Vương Đội đều rất hoài nghi, đứa trẻ như anh ta từ nông thôn tới sẽ không có mối quan hệ về phương diện này. Cậu có thể có cách gì? Các anh đừng quan tâm, dù sao thì tôi cũng có thể lấy được là được rồi. Một tuần sau, anh ta có 5 con khỉ. Chỉ là những con khỉ này rất nóng tính, không giống người. Nguồn gốc cụ thể của những con khỉ được nuôi, tôi và Vương Đội không có nhiều thời gian để tra hỏi. Nếu Trương Hữu Trí muốn nói, cậu ta chắc chắn sẽ nói với chúng tôi. Đây có thể là cơ hội duy nhất của chúng tôi, cho nên tất cả đều im lặng. Sau khi gây mê và trói con khỉ vào bàn thí nghiệm, chúng tôi bắt đầu một vòng thí nghiệm mới. Khỉ sau khi tiêm thuốc thử nghiệm, rõ ràng là khác với chuột thí nghiệm. Sau khi chiết xuất tế bào, chúng tôi thấy kết quả tương tự như tế bào người. Mức độ hợp nhất cao, hoạt động của tế bào cũng đã đạt đến mức độ trước đó.
Nhưng thời gian tốt đẹp không lâu. Ngay sau ngày thứ 3 của thí nghiệm, vừa đến phòng thí nghiệm, tôi đã bị một mùi máu nồng nặc thu hút đến nơi giam giữ những con khỉ. Một cảnh tượng kinh hoàng xuất hiện trước mắt tôi. Con khỉ bị tiêm thuốc cá chết, tự cắn đứt động mạch của mình. Trên tay và chân dính đầy máu. Trước khi chết dường như ở trong một loại trạng thái cực kỳ điên rồ, trên dưới lông đều là máu và mồ hôi. Lúc đầu chúng tôi nghĩ đó là yếu tố cá nhân. Tôi đã làm vài thí nghiệm liên tiếp, tất cả đều có kết quả giống nhau. Tôi vô tình trên một con khỉ bị bệnh ngoài da. Thấy rồi, ở những nơi không có lông phủ kín có rất nhiều lỗ nhỏ. Tôi cứ tưởng lúc trước bị ngược đãi, cho nên không để ý. Kết quả thí nghiệm sống đã cho chúng tôi một cú đánh lớn, giống như thiên đường đến địa ngục. Tế bào người trước đây hợp nhất cao với các tế bào thực vật, nó khiến chúng tôi không thể từ bỏ thí nghiệm, nhưng lại phải bỏ cuộc. Và tại sao người trong rừng nguyên sinh sống sót? Họ có bí mật nào khác không? Không cho chúng tôi biết, có lẽ chỉ có họ biết. Giờ này không thể vào lại khu rừng đó nữa. Thời gian cho phép nhập cảnh đã qua lâu rồi. Trương Hữu Chí ở trước khi từ bỏ, thậm chí còn đề nghị sử dụng anh ta để tiến hành thí nghiệm trên người. Tất cả đều bị tôi và Vương Đội kịch liệt phủ quyết để ngăn chặn Trương Hữu Chí làm hành sáu bốc đồng gì đó. Mẫu hoa chúng tôi sẽ mang về, tất cả đã được xử lý sạch sẽ. Dự án thử nghiệm dừng lại. Nghĩ đến đây, tôi hét lên với Vương Đội, sao anh có thể đồng ý với Trương Hữu Chí tiến hành thí nghiệm trên người? Hắn không phản bác gì cả, yên lặng. Đợi sau khi tâm trạng tôi ổn định mới nói, cậu biết chúng tôi thử nghiệm đã đi đến bước nào chưa? Chỉ còn một bước nữa thôi, thí nghiệm sống đã xác minh tính khả thi của thí nghiệm vật lý, tất cả các đối tượng đều sống sót. Trong trường hợp này, tôi mới đồng ý cho anh ta tiến hành thí nghiệm trên người. Nhưng thí nghiệm trên người không phải là nói làm là có thể làm, quá trình phê duyệt rất phức tạp. Hơn nữa thí nghiệm của chúng tôi đều không có dự án chính thức, tất cả đều do người bí ẩn sắp xếp. Vậy tại sao các người không tìm người bí ẩn? Hãy để hắn giải quyết vấn đề này. Sao có thể không tìm? Nhưng hắn nói lúc đó có việc quan trọng hơn phải xử lý. Hãy tự tìm cách. Có thể là cảm thấy tiến độ của chúng ta quá chậm. Vài ngày sau, anh ta đề nghị rút vốn, không có cơ hội để phản ứng. Sau đó thông qua Trương Hữu Chí, tôi mới biết là ông chủ lớn đằng sau người bí ẩn đã chết, tự tài trợ cho viện chúng tôi. Chỉ để chúng tôi có thể tìm ra cách kéo dài thuốc cho sứ mệnh, nhưng trước khi ông chủ lớn chết, cũng không đồng ý sử dụng thuốc đã qua xác minh. Hắn nói hắn không muốn trở thành đối tượng thí nghiệm trên người. Vậy tại sao Trương Hữu Chí vẫn thử nghiệm trên người? Lúc này các anh nên dừng tay kịp thời. Trễ rồi. Sau khi rút vốn, tất cả các cơ sở thí nghiệm sẽ bị thu hồi và máy tính có dữ liệu thử nghiệm, tất cả đều phải bị họ lấy đi. Tình huống của chúng tôi cũng không cho phép chúng ta lại thất bại. Không có dòng tiền, viện sẽ sớm đóng cửa. Tình huống này gần đây cậu cũng nên cảm nhận qua rồi. Im lặng thật lâu, tôi không muốn Trương Hữu Chí chết vô ích như vậy, nhưng lại không có đủ chứng cứ để đưa cho cảnh sát. Giờ thì phải làm sao? Vương Đội hít một hơi thật sâu, nhìn về phía trước, hình như đang đưa ra quyết định gì đó. Tôi chuẩn bị vào lại Thần Nông Giá. Tôi không quá ngạc nhiên về quyết định của anh ấy. Đây là kế hoạch tốt nhất. Chỉ bằng cách tìm ra bí mật thực sự của Hoa Bất Tử để tìm ra sự thật. Nhưng làm thế nào chúng ta có thể đi mà không có sự phê chuẩn? Không phải tôi đi một mình. Tôi không muốn kéo anh xuống nước nữa. Kéo tôi xuống nước? Không phải tôi đã ở trong nước từ lâu rồi sao? Ngay từ đầu vào Thần Nông Giá thì coi như đã xuống nước rồi. Hơn nữa tôi đã hứa với mẹ của Trương Hữu Chí rồi, giúp bà ấy tìm ra sự thật. Tôi chuẩn bị đi vào từ núi hoang. Mặc dù rủi ro sẽ lớn hơn nhiều, nhưng bây giờ tôi muốn được phê duyệt một lần nữa. Đã là không thể rồi. Cậu có chắc là muốn đi cùng tôi không? Đừng quên, tôi đã từng đi qua rừng nhiệt đới Emerson. Với sự giúp đỡ của tôi chắc chắn có thể tìm lại họ. Vương Đội quay đầu lại nhìn tôi, thấy tôi khăng khăng muốn đi, bất đắc dĩ gật đầu. Chúng tôi quyết định ngày mai sẽ xuất phát. Tôi đã xem ngày tháng, không biết là do số phận hay do trùng hợp. Cùng lần trước chúng ta vào núi, thời gian chỉ cách nhau 2 ngày. Bởi vì chúng ta đi vào từ núi hoang, xe chạy vào núi cho đến khi không còn đường, chúng ta mới xuống xe đi bộ, nhìn vào rừng nguyên sinh. Nhìn từ trên cao, tán cây dày đặc từng lớp một. Ngọn núi quanh co như một con rồng đang ngủ, đem đến một cảm giác áp lực rất lớn. Đi thôi. Vương Đội thấy bộ dạng thất thần của tôi, nhắc nhở. Tôi bình tĩnh lại, tôi đeo túi đi theo Vương Đội vào nơi bí mật này. Đội Vương lần này vào núi thật sự có thể tìm thấy bộ lạc lần trước không? Theo phát hiện của tôi, ngôi nhà họ xây lần trước rõ ràng là những ngôi nhà tạm được xây dựng thô sơ, lần này không nhất định còn ở đó nữa. Tôi thở hổn hển, vừa đi vừa hỏi, yên tâm, cho dù người không có ở đây, Hoa Bất Tử cũng sẽ ở đây. Bây giờ là thời gian ra hoa, họ rất coi trọng nó như vậy, chắc chắn sẽ quay lại. Nhân tiện, bệnh của chị dâu bây giờ thế nào rồi? Câu hỏi này rõ ràng không có chút liên quan. Hỏi câu này có sự thăm dò đối với Vương Đội. Rõ ràng là không ngờ tôi lại đột nhiên hỏi chuyện này. Giai đoạn cuối đã có biến chứng, bác sĩ nói có thể không qua nổi mùa đông này. Vợ của Vương Đội cũng là nhà nghiên cứu của viện nghiên cứu chúng tôi, được chẩn đoán ung thư 3 năm trước. Không ngờ cô ấy chỉ còn nửa năm. Tôi vô tình đề cập đến chủ đề này. Bầu không khí tại hiện trường có vẻ vô cùng chán nản, vì vậy không tiếp tục nói chuyện. 2 ngày sau, cuối cùng chúng tôi cũng đến được ngôi làng trước đó. Đúng như tôi đã nói, ngôi nhà bằng cây ở đây đã đổ nát rồi. Có thể thấy họ đã đi lâu rồi. Vậy, chúng ta lại đến nơi Hoa Bất Tử nở rộ. Cũng may hoa đều ở đây. Tôi và Vương Đội thở phào nhẹ nhõm. Miễn là hoa còn, chắc chắn họ sẽ quay lại đây. Điều làm chúng tôi ngạc nhiên là lần này có một bông hoa nở thật kỳ lạ, gấp 3-4 lần hoa thông thường, màu sắc cũng tươi sáng hơn. Tôi và Vương Đội đều nghĩ đây là giống đột biến, nhưng để tìm ra bí mật của tất cả những điều này, chúng tôi không ra tay hái.
Nếu bị hiểu lầm, chúng tôi là trộm hoa, vậy thì chuyện tiếp theo không giải thích được nữa. Chúng tôi ở gần đó, tìm một chỗ hơi bằng phẳng, dựng một trại tạm thời, cách nơi hoa nở khoảng 20 mấy mét. Nơi này đã nơi bằng phẳng nhất xung quanh đây rồi. Mấy ngày đi đường liên tục, chúng tôi đều cạn kiệt sức lực. Sau khi ổn định một chút không biết sao lại ngủ thiếp đi, cũng không biết ngủ bao lâu. Tôi nghe thấy ai đó nói chuyện gần đó, cùng với tiếng cành cây gãy. Tôi ngồi dậy, đầu loạng choạng, không biết có phải ngủ không ngon không, đau quá. Sau một lúc ấn vào thái dương, điều này mới giảm bớt một chút, nhưng âm thanh vừa rồi lại biến mất. Chẳng lẽ là nằm mơ? Tôi lẩm bẩm nhỏ nhẹ, chuẩn bị đánh thức Vương Đội đang ngủ bên cạnh, để anh cũng nghe thử. Nhìn xung quanh xem chỗ nào còn có bóng dáng của Vương Đội. Tôi lập tức hoảng sợ, đây là rừng nguyên sinh, nếu anh ta biến mất thì không chắc sẽ tìm thấy. Nhìn thấy thiết bị của nhau bên cạnh thân cây vẫn còn đó, vậy thì chắc chắn không xa đâu, có lẽ đi vệ sinh rồi. Tôi đứng dậy và tìm kiếm gần đó. Đi tới hướng đến vị trí của Hóa Bất Tử. Đi khoảng 10 mấy mét, tôi thấy một bóng người, hắn đang trốn bên bụi cỏ gần vị trí của Hóa Bất Tử. Xem trang phục hẳn là Vương Đội. Bước nhanh đến phía sau hắn, ngay khi tôi muốn nói chuyện, anh ấy đột nhiên quay đầu lại cho tôi giữ im lặng, bảo tôi nhìn về phía trước. Mà trên cỏ, tôi đã thấy nơi Hóa Bất Tử mọc. Một nhóm người xuất hiện, những người trong bộ lạc mà chúng ta đã gặp trước đây. Nhưng họ đều mặc trang phục kỳ lạ, hình như đang tiến hành nghi lễ gì đó trên mặt đất. Ngoài ra còn có một phụ nữ trẻ bị trói ở đó. Qua trang phục trên người, tôi thấy cô ấy cũng là thành viên của bộ lạc. Không biết vì sao bị trói xuống đất, miệng bị nhét đầy, không thể kêu được. Đó là âm thanh tôi nghe thấy trong giấc ngủ. Người đứng đầu đội mũ trên đầu, trên mũ có một vòng cá đuôi gà lôi màu xanh lơ. Quần áo cũng nổi bật hơn những người khác một chút, có tất cả các loại phụ kiện. Lần trước khi đến cũng không thấy hắn. Bên trong cầm một con dao găm mài từ ngọc bích, đứng trước đóa hoa lớn kia không ngừng nhảy múa, và miệng còn niệm cái gì đó. Sau 10 mấy phút hắn dừng lại. Mọi người đứng một bên đều có vẻ mặt hưng phấn, có vẻ như điều gì đó lớn sẽ xảy ra tiếp theo. Hắn đi tới trước mặt người phụ nữ bị trói, ngồi xuống nói cái gì. Người phụ nữ đó đấu tranh quyết liệt hơn, âm thanh trong miệng cũng to hơn. Khi hắn cầm dao lên, tôi tưởng anh ta sẽ đâm người phụ nữ trên mặt đất, vừa định chạy ra ngoài ngăn lại, bị một bên Vương Đội giữ lại. Nhưng con dao đó không giống như tôi nghĩ, nó không đâm lên người trên mặt đất mà là quay lại và chặn bông hoa lớn nhất. Cẩn thận cầm từng bông hoa trong tay, hoa úp xuống mặt người phụ nữ trên mặt đất. Tôi nhìn thấy cô gái lúc này đã sợ hãi không dám động đậy. Cô ấy giống như bông hoa xinh đẹp này, như một con rắn độc, giải phóng nỗi sợ hãi vô hạn. Sau khi đặt hoa lên mặt người phụ nữ, không có gì xảy ra. Chỉ khoảng 5 phút sau, những bông hoa bị gỡ xuống, người phụ nữ còn sống, không có gì khác thường cả, chỉ là vẻ mặt đờ đẫn, không phát ra bất kỳ âm thanh nào nữa. Sau khi làm tất cả những điều này, những người khác đứng bên cạnh cùng nhau hét lên, chạy qua, nâng người phụ nữ trên mặt đất lên rồi quay lại, trong miệng còn hát những bài hát không biết tên. Người đàn ông đội mũ đem hoa đã sử dụng cẩn thận đóng gói vào một cái thùng chứa, ngay sau đó đi theo bọn họ. Vương Đội thấy người đã đi rồi, bảo tôi cùng đi theo. Còn trang bị thì sao? Không có trang bị, đến lúc đó quay về sẽ rất rắc rối. Tìm làng của họ trước rồi quay lại lấy. Bây giờ không đi theo, lần sau lại chờ họ đến không biết khi nào nữa. Và nghi lễ này thật kỳ lạ, có lẽ có liên quan đến hiệu quả của Hóa Bất Tử. Tôi không tìm thấy lý do gì để bác bỏ, cũng không nói thêm nữa, nói là lén theo sau họ. Cũng may chỗ ngôi làng cũng không xa lắm, chỉ còn 1 giờ nữa thôi. Chúng tôi cũng đã đánh dấu trên đường đi, không lo lắng không về được. Làng ở đây vẫn là nhà cây, cùng một sản xuất thô sơ. Có lẽ mỗi lần họ chỉ khi thời kỳ ra hoa sẽ đến sống gần đây. Vương Đội dẫn tôi đến một con dốc cao, ở đây có thể thấy những gì xảy ra bên dưới. Khi những người này trở về, đem người phụ nữ nhốt vào trong một ngôi nhà tạm trên mặt đất. Nói là nhà, giống như một cái chuồng gà không có mái nhà, lối ra duy nhất còn 2 người canh giữ, bảo vệ nghiêm ngặt, hình như sợ người phụ nữ bỏ chạy. Xem ra người phụ nữ này là chìa khóa. Nếu chúng ta có thể cứu người phụ nữ này, có thể tất cả bí mật đằng sau đều có thể được lôi ra ánh sáng. Tôi và Vương Đội đang thương lượng phải làm gì tiếp theo. Việc đầu tiên cần làm là chuyển trang bị đến gần trước. Dấu hiệu chúng tôi đã làm khi chúng tôi đến, rất thuận lợi liền trở về chỗ cũ. Sau khi thu dọn xong đồ đạc, liền trở về gần làng. Vào ban đêm, họ đã đốt rất nhiều lửa trại. 2 người canh gác lúc này đã đổ người rồi. Những người khác sớm về nhà cây, không luyện tập và các hoạt động giải trí khác. Họ ngủ rất sớm. Bây giờ chắc chắn là không có cơ hội tiếp cận người phụ nữ đó rồi, chỉ có thể xen sau nửa đêm, trong khi người canh gác mất cảnh giác. Xem có cách nào không. Vì vậy, chúng tôi tìm thấy một tấm chăn giữ nhiệt được bọc trên người. Ngủ tiếp đi. Lần này tôi bị đánh thức. Vâng, sức mạnh lớn đến nỗi tôi đột nhiên tỉnh dậy. Lúc tỉnh lại liền thấy trước mắt đứng 2 người. Một người là Vương Đội, người còn lại bị nhốt là người phụ nữ, bị nhốt trong chuồng gà. Tôi đột nhiên đứng dậy. Anh cứu cô ta bằng cách nào? Ra khỏi đây trước đã. Khi đến nơi an toàn tôi sẽ nói cho cậu biết. Vương Đội lúc này có vẻ hơi căng thẳng. Tôi nghĩ chắc anh ấy đã lợi dụng khi tôi đang ngủ, dùng phương pháp nào đó mà tôi không biết, cứu người phụ nữ này ra. Người phụ nữ đó cũng không nói gì, toàn bộ thân thể thu mình ở phía sau Vương Đội. Cô ấy nhìn chằm chằm vào tôi, hình như đang sợ cái gì đó. Vương Đội thu dọn đồ đạc, kéo người phụ nữ đi sâu vào rừng. Đi theo bước chân của 2 người, chúng tôi đã đi rất lâu, đến nơi Hóa Bất Tử. Lần này đến đây, tôi cảm thấy hoa hình như thiếu mấy bông. Lần trước tôi cũng không đếm, chắc là nhớ nhầm rồi.
Vương Đội không nói hai lời, lấy xẻng ra, chặt những bông hoa này đi. Nhìn những bông hoa vỡ nát bị chặt đi, anh ta vẫn chưa hài lòng, dùng xẻng đào rễ hoa ra. Tất cả đều bị chặt và ném sang một bên. Người phụ nữ ở bên cạnh không ngăn cản, thay vào đó lại vỗ tay cười khúc khích. Anh có bị điên không? Anh có biết mình đang làm gì không? Tất nhiên rồi, tôi đang cứu mạng, cứu nhiều mạng người hơn. Cậu xem loại hoa này dùng thứ gì để trong nó. Bởi vì trời rất tối, chỉ có một chiếc đèn giò tìm treo trên dây đeo ba lô, cho nên lúc đầu tôi không nhìn rõ anh ấy muốn tôi xem gì. Cho đến khi tôi ngồi xổm xuống, lúc này mới nhìn rõ những thứ trong đất bị anh ấy dùng binh xẻng lật ra. Hóa ra là từng cái xương người. Những gì tôi nhìn thấy chỉ là phía bề trên, sâu hơn không biết còn bao nhiêu nữa. Ngay từ đầu chúng ta đã bị lừa. Căn bản không có hoa bất tử nào hết. Những bông hoa này chỉ là sản phẩm được tạo ra từ đống xương được nuôi dưỡng này. Bọn họ dựa vào côn trùng xương để có được sự bất tử. Chỉ là loại trường sinh này giống như một loại cây ký sinh hơn. Cổ trùng không phải tồn tại ở khu vực Vân Thủ Miêu Giang sao? Tại sao ở nội địa còn có? Và làm sao anh biết nhiều như vậy? Thấy tôi không tin, hắn kéo qua một bên. Người phụ nữ kéo tay áo của anh ta lên. Tôi nhìn thấy những cái mủ màu đỏ đầy khắp cánh tay. Trong túi mủ hình như còn có một con bọ đen liên tục vặn vẹo, như thể khoảnh khắc tiếp theo sẽ phá vỡ xiềng xích của làn da. Nhìn thấy một cái gì đó dày đặc và đáng sợ như vậy, tôi vô thức lùi lại vài bước. Đi thôi, khi họ thấy người mất tích, chắc chắn sẽ đuổi theo. Vào ban đêm, họ không có thiết bị chiếu sáng nào khác, không đuổi được bao xa. Nếu trời sáng, chúng ta sẽ gặp rắc rối. Tận dụng trời tối, chúng ta đi càng nhiều càng tốt. Ban ngày chúng ta tìm một nơi an toàn. Tôi sẽ nói rõ hơn với cậu. Tôi thấy nơi này đã bị phá hủy rồi. Ở lại đây sớm muộn gì cũng sẽ bị phát hiện. Ba người chúng tôi đi một mạch cho đến khi trời sáng, xuyên qua khe hở trong rừng. Lúc này mới dừng bước. Tôi lấy bản đồ ra xem. Cách đó không xa có một cái hang. Khi tôi đến, cô ấy đánh dấu nó. Chúng ta vào hang tránh đi. Đường xa thế này, bọn họ phải mất rất nhiều thời gian để đến đây. Vương Đội tự nhiên sẽ không nói nhiều, bảo tôi dẫn đường phía trước. Không lâu sau đã tìm thấy hang động, mặc dù lỗ không lớn, cũng đủ để một người vào. Và trong động, chúng tôi phát hiện không gian trong hang động lớn hơn rất nhiều. Bật đèn pin và chiếu vào hang động. Cuối đèn pin vẫn là một mảnh bóng tối. Không biết cái động này sâu bao nhiêu. Chúng tôi tháo ba lô ra và ngồi xuống đất. Thảo luận ban ngày sẽ không đi ra ngoài nữa, cho đến tối mới tiếp tục đi. Sau giờ nghỉ, tôi không nhịn được vội vàng hỏi Vương Đội, chuyện gì đã xảy ra tối qua? Làm sao anh cứu được người phụ nữ này? Sao lại biết nhiều chuyện như vậy? Tôi biết cậu đang vội, nhưng đừng vội. Ăn chút gì đó trước để bổ sung sức lực. Sau đó, anh ta lấy ra 3 cái bánh quy nén từ trong túi. Một cái đưa cho tôi, một miếng khác mở bao bì, đưa cho người phụ nữ lạ. Đã có chút thần sắc kia, ra hiệu, đây là thứ có thể ăn được. Làm hết đi. Anh ấy dựa vào tường và nói về việc đêm qua. Tối qua cậu ngủ rất nhanh. Tôi chỉ muốn thảo luận kế hoạch tiếp theo với cậu. Tôi thấy cậu đã ngủ rồi. Sau đó tôi nghĩ về một người, một mục tiêu nhỏ hơn, an toàn hơn. Vì thế không đánh thức anh. Lúc hơn 1 giờ, tôi tự mình chạm vào gần chuồng gà nơi anh ta bị giam giữ. Nói chỉ người phụ nữ một bên đang ngấu nghiến. Sợ cô ấy nghẹn lại đưa bình đun nước qua. Hai người canh gác bên cạnh anh giải quyết như thế nào? Rất đơn giản, lúc đó đã là nửa đêm rồi. Ánh mắt hai người sao còn có tâm tư chú ý động tĩnh gần đó. Người trên núi không có thói quen thức khuya, ngủ rất sớm, cho nên lúc này đã sớm buồn ngủ không được rồi. Tôi đi tới phía sau họ, họ không thể cảm thấy, cầm cây gậy, chỉ một cái vào sau đầu họ. Nhìn thấy vẻ mặt ngạc nhiên của tôi, anh ấy lại vội vàng giải thích, không có đánh chết bọn họ. Yên tâm đi, sau khi họ ngã xuống, tôi đã kiểm tra hơi thở, thả hai người đó xuống. Tôi nhìn xung quanh, không còn ai khác nữa. Lúc này mới mở cửa, đi vào, thả cô ấy ra. Lúc đầu cô ấy không mê sảng như vậy. Thấy tôi xuất hiện, cô ấy vẫn còn rất nghi ngờ. Tôi sẽ tháo sợi dây trói cô ấy ra, che miệng lại, bảo cô ấy đừng nói chuyện. Lúc này cô ấy mới hiểu được ta là tới cứu cô ấy. Sau khi chạy ra ngoài với cô ấy, tôi tìm một chỗ, hiểu được toàn bộ quá trình của chuyện này. Nhưng khi tôi đưa cô ấy đi tìm cậu, không biết chuyện gì đang xảy ra. Khi gặp cậu, cô ấy hình như càng không tỉnh táo và đã trở thành như bây giờ. Có thể là cổ trùng trong cơ thể cô ấy đang gây rắc rối, cũng là một người đáng thương. Sau khi nghe những lời của Vương Đội, trong lòng tôi vẫn còn một chút nghi ngờ, nhưng lúc này anh ấy dường như đã không muốn giải thích quá nhiều nữa, giúp tôi nghỉ ngơi thật tốt, buổi tối mới có thể trải nghiệm tiếp tục trên đường. Chỉ có ra khỏi núi càng sớm càng tốt mới an toàn. Ba chúng tôi ở trong hang tìm một chỗ hơi bằng phẳng, lấy miếng đệm chống ẩm và chăn giữ nhiệt ra trải trên mặt đất. Nghỉ ngơi đi. Bởi vì ngủ, tôi đã bỏ lỡ 2 trải nghiệm quan trọng. Lần này tôi để lại một tầm nhãn, cố gắng giữ mình trong trạng thái tỉnh táo. Trong trường hợp có chuyện gì bất ngờ xảy ra nữa, sau khoảng 2 tiếng đồng hồ, tôi dần dần nhìn ngủ thiếp đi. Ngư Tử, cậu ngủ chưa? Lúc này Vương Đội đột nhiên lên tiếng. Âm thanh rất nhỏ, nhưng khoảng cách này đủ để tôi nghe rõ. Tôi muốn trả lời, nghĩ lại liền không nói ra. Sau đó lại có một khoảng lặng. 1 tiếng nữa trôi qua, Vương Đội lại gọi tôi thêm 2 lần. Tôi chắc là anh ấy đang giấu tôi điều gì đó. Một lần nữa tôi giả vờ ngủ mà không trả lời. Này lúc này, tôi nghe thấy vị trí của Vương Đội ở phía sau, có âm thanh xì xào phát ra. Anh ấy đứng dậy, nghe tiếng hình như đang đi về hướng tôi. Mặc dù rất nhẹ, nhưng trong cái hang trống trải này vẫn có vẻ đặc biệt rõ ràng. Tôi nhắm mắt lại, cố gắng đặt mình vào trạng thái thư giãn, cố gắng tìm hiểu xem anh ta muốn gì. Anh ấy đi đến chỗ tôi nằm. Khoảnh khắc tiếp theo, tôi có thể cảm thấy rõ ràng anh ấy đang ngồi xổm và đầu nghiêng về phía tôi, bởi vì tôi có thể cảm nhận được hơi thở của anh ấy xả ra khí. Tôi nghĩ cho anh ta đang dựa đèn cắm trại vẫn sáng ở bên cạnh, quan sát trạng thái của tôi cẩn thận, hình như xác nhận tôi thật sự ngủ rồi. Lúc này mới yên tâm đi. Sau khi Vương Đội rời đi, tôi nheo mắt,
tôi thấy anh ta đi đến cửa hang, lấy một cái gì đó ra khỏi túi, là điện thoại, nhưng rất dày. Tôi chưa từng thấy nó bao giờ, nhưng tôi chắc chắn đó là một chiếc điện thoại. Anh ấy lấy điện thoại ra, cẩn thận cài nút. Mỗi lần nhấn 2 lần nhìn về phía tôi. Nhìn đi, nhìn thấy cảnh này, tim tôi lạnh đi. Có vẻ tất cả những điều này không đơn giản như tôi nghĩ. Vương Đội đang gửi tin nhắn cho ai vậy? Thời gian gửi tin nhắn không lâu, 2 cái là xong rồi. Sau khi bỏ điện thoại vào túi, trở lại nơi hắn từng ngủ. Sau khi nằm xuống, tôi nghe thấy tiếng ngáy yếu ớt của anh ấy. Anh ấy đang ngủ, nhưng tôi không ngủ được. Trong đầu không ngừng nhớ lại chuyện xảy ra trước đó, hy vọng có thể tìm ra manh mối nào đó. Khi tôi vẫn còn trong ký ức, bên ngoài hang động có tiếng bước chân và tiếng nói chuyện. Mặc dù không đến lỗ, nhưng cũng không xa lắm. Tôi lập tức ngồi dậy. Cùng lúc đó, Vương Đội cũng ngồi dậy, nhưng anh ta nhìn tôi rất lạ. Có người bên ngoài, là người thôn làng đó. Vương Đội ra hiệu tôi đừng phát ra âm thanh. Tôi lập tức bịt miệng lại, đặt tai sang một bên và tiếp tục lắng nghe tiếng động bên ngoài lỗ. Nhóm người này nói những ngôn ngữ mà chúng tôi không hiểu. Tự giọng nói, đúng là nhóm dân làng đó. Không ngờ họ lại đuổi kịp nhanh như vậy. Quả nhiên vẫn xem thường thể lực của họ. Cũng may là cái hang chúng ta đang ở đã đủ kín, họ không phát hiện ra. Nghe giọng nói ngày càng nhỏ đi, tim tôi cũng buông lỏng xuống. Nếu ai đó phát hiện ra chúng ta ở đây, bắt con rùa trong một cái bình rồi, ngày mai không thể tìm một nơi như vậy để nghỉ ngơi nữa, quá nguy hiểm. Bây giờ còn 4 hoặc 5 giờ nữa là trời tối, chỉ có thể hy vọng bọn họ có thể đi được bao xa thì đi được bao xa. Bởi vì đã buông bỏ cảnh giác, tôi nhanh chóng ngủ tiếp đi. Nhưng là một hành động của đội Vương vẫn làm tôi căng thẳng. Đã có nhiều cơn ác mộng liên tiếp, giấc ngủ này rất khó chịu. Không ai gọi tôi lên. Khi tỉnh lại, hang động tối đen như mực, không biết có phải pin của đèn cắm trại đã hết điện không. Tôi sờ bắt chước ở bên cạnh, ba lô lấy đèn pin bên trong ra. Sau khi bật đèn pin, chỉ nhìn một bên trên bãi đất trống một người cũng không còn nữa. Vương Đội và người phụ nữ đã biến mất. Lại bắt đầu rồi, tôi muốn cho mình một cát thật đau. Rõ ràng đã 2 lần rồi nhưng vẫn không ghi tâm. Vương Đội, gọi gì mà gọi, ngủ xong chưa? Đội Vua mang theo người phụ nữ đó đi ra từ sâu trong hang động. Thấy hai người không thật sự bỏ đi, lúc này mới yên tâm. Tôi nói này Vương Đội, anh có thể ngừng chơi cái trò biến mất này không? Rất đáng sợ, được không? Cậu nghĩ tôi muốn chắc. Còn không phải người phụ nữ này vừa tỉnh ngủ liền muốn chạy. May mắn thay tôi phản ứng kịp bắt lại cô ấy. Nhưng may mắn thay, lần này tôi đã có một khám phá mới. Phát hiện gì? Hang động này là hang động thông, cửa động chúng ta vào. Nó được hình thành do vô tình bị nước mưa cuốn trôi. Vì vậy, rất nhỏ, cửa động thực sự có thể nằm sâu hơn trong hang động này. Và tôi đã định vị rồi. Hướng của hang động chính là hướng chúng ta ra ngoài. Kể từ đó, chúng ta có thể đã tìm ra lối tắt. Nghe được Vương Đội nói như vậy trong lòng tôi cũng là một cảm miễn là nó không phải đi qua rừng là được. Vậy còn chờ gì nữa, đi thôi. Tôi nói ra suy nghĩ trong lòng. Tất nhiên Vương Đội cũng nghĩ như vậy. Sau khi đóng gói trang bị, chúng tôi đi sâu vào hang động. Không biết có phải là ảo giác của tôi không? Tôi luôn nghĩ đây là Vương Đội. Có chuyện gì khác giấu tôi không? Nhưng điều quan trọng nhất lúc này là trở lại với nền văn minh. Những việc khác đợi ra ngoài rồi điều tra cũng không muộn. Tôi đã nghĩ xong rồi. Sau khi ra ngoài, nói sự thật với cảnh sát. Bên trong hang động rất lớn, giống như một đường hầm tự nhiên. Đi lâu rồi mà vẫn chưa thấy lối ra. Tường đá rất mịn, giống như nước chảy quanh năm rửa sạch hành trình. Đi tới đây, tôi nhận ra cái lỗ này hình thành như thế nào. Dựa trên độ cao ngày càng giảm của chúng tôi, thêm tường lỗ, đặc điểm, tôi nghĩ đây là một nhánh của một con sông ngầm. Lúc này phía sau lại chuyển đến, giống như ai đó dùng móng tay cào vào tường đá. Âm thanh này càng ngày càng nhỏ. Chuyện gì vậy? Chẳng lẽ là bị bọn họ phát hiện? Âm thanh liên tục. Hãy để tôi chắc chắn rằng đây không phải là âm thanh do người tạo ra, bởi vì không ai có thể nhàm chán như vậy. Nhưng càng nghe âm thanh này càng quen thuộc, hình như đã nghe thấy ở đâu đó. Nhìn là về Vương Đội, trên mặt Đội Vương cũng là biểu tình khó đoán. Đột nhiên anh ấy hình như nhớ ra cái gì đó. Mau chạy đi. Tôi vẫn mặt mày ngơ ngác, không biết chuyện gì đã xảy ra. Chạy đi, bên ngoài có thể mưa to rồi, lát nữa nước sẽ ngập vào. Nghe Vương Đội nói vậy, tôi mới nhận ra đây chính là âm thanh do nước sông ngầm dâng lên. Chúng tôi vứt bỏ những thiết bị không cần thiết, chỉ để lại thức ăn và nước uống, đèn pin và bản đồ, để lại gánh nặng. Cả người đều nhẹ nhõm trở lại, bước chân chạy cũng nhanh hơn nhiều. Vương Đội còn bao xa nữa? Đã hơn 2 tiếng rồi. Sao vẫn chưa đến hồi kết? Vương Đội không trả lời tôi, kéo người phụ nữ đó chạy mà không quay đầu lại. Tôi không nghĩ anh ấy cũng không biết. Từng bước chạy, dưới chân bắt đầu từ từ xuất hiện nước. Lúc đầu dầu rất nhỏ. Khi chúng tôi tiếp tục chạy về phía trước, nước càng ngày càng lớn, lúc này đã qua mắt cá chân rồi. Tiếp tục như thế này, nửa tiếng nữa chắc chắn sẽ nhấn chìm chúng ta. Nay khi tôi không biết phải làm gì, Vương Đội lấy chiếc điện thoại trong túi ra, nhấn vài nút rồi xem đi xem lại, quay lại nói với tôi nhanh thôi. Vài trăm mét nữa là đến. Giờ này, anh ấy không chút hối hận lấy ra điện thoại đã giấu. Rõ ràng là không quan tâm đến việc tôi có phát hiện ra hay không. Như anh ấy nói, sau khi đi qua một cái hang đá cao nửa người, cuối cùng chạy ra khỏi đường hầm sông ngầm, sau đó tìm một nơi để tránh mưa. Chạy nhanh, làm cho ba chúng ta sớm đã không còn sức lực, cũng không quan tâm đến bùn đất. Tất cả đều ngồi trên mặt đất liên tục thở hổn hển. Đội Vương, chiếc điện thoại anh lấy ra trong đường hầm lúc trước không giống thiết bị của viện nghiên cứu, anh có thể giải thích không? Vương Đội rõ ràng đã chuẩn bị cho câu hỏi của tôi, không vội không chậm lấy điện thoại ra khỏi túi, đặt trên tay. Ngư Tử, cậu biết tình hình của chị dâu cậu rồi đấy. Tất cả những gì tôi làm bây giờ là vì cô ấy. Vậy thì phải lấy ra cuộc sống của Trương Hữu Chí như một cái giá. Trương Hữu Chí chỉ là một khúc dạo đầu trong chuyện này. Kế hoạch ban đầu
Không ngờ lại gặp phải tình huống như vậy. Tin tức tôi nhận được là lấy Hoa ra tiến hành nghiên cứu là được rồi. Đột nhiên tôi nhận ra điều gì đó. Thực ra người đàn ông bí ẩn đó đã sớm liên lạc với anh rồi phải không? Tôi đã nói là dựa vào mối quan hệ của Trương Hữu Trí, làm sao có thể tiếp xúc với người như vậy? Đáng lẽ tôi phải nghĩ ra rồi. Đúng vậy, thật ra họ tin tôi đầu tiên khi tôi biết trên thế giới này thật sự có thuốc bất tử. Tôi nghĩ ngay đến bệnh của chị dâu cậu. Vì không để làm mầm lên, tôi tìm Trương Hữu Trí và đã lên kế hoạch cho tất cả các hoạt động này. Vị trí của ngôi làng cũng là chúng tôi biết trước. Chẳng trách, lần đầu tiên Trương Hữu Trí luôn có nhiều đề nghị như vậy. Thì ra các bạn đã biết đường đi từ lâu rồi. Chỉ mình tôi trong bóng tối. Vậy sao anh không nói với tôi sự thật? Như vậy không tốt hơn sao? Vì sự an toàn, càng ít người biết chuyện này càng tốt. Không phải là tôi không tin cậu. Vậy anh cứu người phụ nữ này không chỉ để cứu mạng cô ấy. Đưa cô ấy đi xa thế này, không cần nghĩ cũng biết tất cả bí mật của Hoa Bất Tử đều ở trên người hắn. Nhớ lại nghi thức bí ẩn trước đó và bông hoa kỳ lạ đó, tôi hình như có chút manh mối. Ha ha, tôi biết cậu có đầu óc. Khi ở trong hang, cậu cố tình giả vờ ngủ phải không? Vậy sao anh không vạch trần tôi? Chuyện này sớm muộn gì cậu cũng sẽ biết. Tốt hơn là để cậu tự tìm ra manh mối. Vậy có thể nói về cô ấy không? Ta chỉ người phụ nữ đã ngủ say bên cạnh. Trước đây không phải tôi đã nói với cậu về việc nuôi dưỡng xương. Thật ra tôi cũng không nói dối cậu, chỉ là tin tức trước đây của chúng tôi sai, dẫn đến tôi và Trương Hữu Trí tưởng lấy được Hoa là được rồi. Ngay cả khi có một sự thật khủng khiếp ở giữa. Sự thật gì? Hoa Bất Tử được chia thành hoa đực và hoa cái. Hoa nở 4 năm một lần, hoa cái nở hàng năm. Người trong làng đó đã biết từ lâu rồi. Chỉ riêng hoa cái là vô dụng, còn phải hợp tác với hoa đực mới có hiệu quả. Họ không nói gì cả, nhìn chúng tôi lấy hoa cái cũng không ngăn cản. Vậy hoa được sử dụng như thế nào? Chúng tôi đã thấy trước đây, họ đặt hoa lên mặt anh ấy. Nghĩa là sao? Đó là chìa khóa của toàn bộ mọi chuyện. Hoa đực trước khi sử dụng phải hiến tế một người sống. Nuôi dưỡng côn trùng trong hoa đực từ cơ thể người sống. Cổ trùng khi lớn lên sẽ bỏ ra khỏi cơ thể người. Thu thập cổ trùng và hao phê lấy cùng nhau. Dưới tác dụng của cổ trùng mới có thể trẻ mãi. Nói cách khác là bất tử. Thực ra là do cổ trùng đang gây rắc rối. Làm như thế này không thể đạt được sự bất tử thật sự, chỉ trì hoãn lão hóa thôi. Vậy người dân trong làng cứ 4 năm lại có một buổi lễ. Giờ thì biết tại sao họ lại vì một người phụ nữ đuổi theo chúng tôi không ngừng sao. Nghe tới đây tôi biết chuyện gì đang xảy ra. Thì ra trong đó còn có quá trình phức tạp như vậy. Không có gì ngạc nhiên khi chúng tôi quay lại thử nghiệm như thế nào. Hóa ra là kiểu hoa đực. Vậy tại sao họ lại cần mãi mãi như vậy? Muốn có sự bất tử để cố trùng sống trong cơ thể tôi thà sống chỉ có 7-80 năm. Ý nghĩ về việc đặt con bọ khủng khiếp đó nuốt vào cơ thể, tôi liền cảm thấy một cơn buồn nôn. Đó là vì cậu sống trong thành phố, tài nguyên và thực phẩm nào cũng có thể dễ dàng có được. Những người sống trên núi, quan trọng nhất là lao động. Nếu có quá nhiều người già trong một ngôi làng, cậu nghĩ thử xem, chỉ việc chăm sóc người già đã tốn bao nhiêu sức lực. Vậy những con sâu này chắc chắn không có nguy hiểm sao? Tất nhiên là có. Cậu quên rằng ở nơi Hoa Bất Tử mọc có gì trong đất không? Đây đều là những người chết sau khi bị côn trùng ăn sạch. Mặc dù nói cứ 4 năm lại bổ sung một chút sẽ không có vấn đề gì lớn, nhưng không có gì đảm bảo ở giữa. Nhưng tai nạn khác xảy ra, dẫn đến sản lượng giảm. Mỗi năm luôn có người vì không được uống thuốc mà bị cổ trùng phản phệ, sau khi chết thì bị chôn trong đất thành hoa. Những lời này Vương Đức Hải, người đã nói đủ rồi phải không? Nay khi Vương Đội muốn tiếp tục, đột nhiên từ khu rừng bên trái chúng tôi đi ra mấy bóng người. Khi nhìn thấy họ, sắc mặt của Vương Đội thay đổi. Ha ha, không ngờ các người đến nhanh vậy. Tôi luôn rất tích cực trong việc này. Người này chính là cổ trùng mà người nói đến phải không? Một vài người bước tới. Người nói trước đó chỉ vào người phụ nữ bên cạnh. Biết rõ còn hỏi, ngươi chính là người thần bí mà Vương Đội đã nói. Tôi thấy hai người cũng không đối phó, thế là liền hỏi, người đàn ông bí ẩn. Nhưng tôi có tên tôi là Ngô Xuyên. Tôi biết tên cậu là Ngư Tử. Cậu có thể xuất hiện ở đây. Vẫn là tôi đã đề nghị với Vương Đội. Cậu định cảm ơn tôi thế nào? Anh đề nghị. Ta một mặt lừa gạt nhìn về phía một bên Vương Đội. Ngư Tử, Trương Hữu Trí đi rồi, cho nên chuyện này cũng chỉ có cậu mới có thể giúp tôi. Tôi không hề để tâm đến những gì Vương Đội nói. Ngược lại với Ngô Xuyên rất hứng thú. Ông chủ các ngươi đều chết rồi còn muốn cái thứ này làm gì? Chắc hẳn ông cũng đã nghe cuộc trò chuyện của chúng tôi. Thứ này không đơn giản như ông nghĩ. Tôi chắc chắn sẽ không dùng nó. Nhưng nếu thứ này được nghiên cứu và phát triển, có người đến mua. Cuộc sống không đơn giản như cậu nghĩ đâu. Còn ông chủ của chúng tôi tiếp quản công ty sau khi ông ấy chết. Tôi đã đợi ngày này rất lâu rồi. Ban đầu với sức mạnh vốn của mình, sống đến bây giờ cũng không phải là không thể. Chỉ là tôi không muốn ông ấy sống nữa. Ngô Xuyên mỉm cười. Nói những lời này nói ra rất dễ dàng, giống như mạng người trong tay hắn không là gì cả. Được rồi, giao người cho chúng tôi, tiếp theo sẽ không có gì xảy ra với các người. Về phần mạng của các người, ta tạm thời còn chưa muốn nhận. Nếu sau này còn dùng được thì sao? Lời Ngô Xuyên vừa dứt, hai người trong số mấy người đứng phía sau hắn đi ra. Một trong số đó, người phụ nữ vẫn còn ngủ trên mặt đất. Thuận tiện lấy điện thoại trong tay Đội Vương, có thể là để ngăn chúng tôi báo tin. Một người khác tháo ba lô ra, lấy ra một ống kim và đâm vào cổ người phụ nữ. Các người làm gì thế? Lời nói của tôi vừa mới nói ra đã bị Vương Đội ngăn lại. Không có gì, chỉ là thuốc mê thông thường. Một chút nữa, cô ấy tỉnh lại thì lại là một chuyện rắc rối khác. Làm xong mọi việc, mấy người đi vào rừng sâu.
Chẳng bao lâu nữa đã mất dấu vết. Tại sao anh không để họ để lại cho anh một cái? Như vậy chị dâu không phải có thể sống thêm một thời gian nữa sao? Cô nghĩ chị dâu bạn sẽ chấp nhận cách sống như vậy sao? Tôi không nói nữa. Lấy GPC ra khỏi quần áo của Vương Đội. Kiểm tra vị trí của chúng tôi. Định vị GPC của cậu sẽ không bị cậu vứt đi chứ? Không có vứt đi, nó bây giờ là một kho báu. Bây giờ có một nhiệm vụ khó khăn. Vâng, trong ánh mắt tinh tường Vương Đội, tôi trong tủ áo lấy ra một cái, một chiếc điện thoại vệ tinh mà anh ấy có trước đây. Này, cảnh sát Lý, các anh có thể căn cứ vào định vị GPC của tôi để bắt bọn họ, nhưng họ không đi ra ngoài. Có thể có tuyến đường khác. Vâng, về phần chúng tôi, anh cứ để yên đi. Vị trí của chúng tôi cách đây nơi ra không xa. Lát nữa tôi sẽ gửi cho anh một vị trí. Anh có thể gửi người đến đón chúng tôi. Ngắt điện thoại, tôi nhìn về phía Vương Đội. Ý định của anh ta giờ đây biến thành nụ cười khổ. Tiểu tử nhà cậu. Vương Đội không nói tiếp. Như thể được giải thoát. 3 ngày sau, chúng tôi ra khỏi rừng. Bên đường quốc lộ có một chiếc xe cảnh sát đang chờ chúng tôi. Lên xe và quay lại đồn cảnh sát với họ. Đầu tư vào rừng nguyên sinh đã xáo phạm pháp luật rồi, nhưng vì chúng tôi đã cung cấp manh mối quan trọng, vì vậy lấy công chuộc tội. Mai đến ngày thứ 3 tôi mới về đến nhà. Sau khi về nhà, tôi nhận được cuộc gọi từ cảnh sát trưởng Lý. Trên điện thoại nói họ đã bắt được người rồi. Hỏi tôi có muốn qua xem không. Tôi khéo léo từ chối. Chuyện này không liên quan gì đến tôi nữa. Nửa năm sau, vợ của Vương Đội ra đi. Nghe nói lúc chị ấy đi không đau lắm. Trên mặt lại có một loại thoải mái sau khi giải thoát. Tôi đã lẻn đến đám tang của chị ấy. Chị là không dám nói chuyện với Vương Đội. Từ xa tôi thấy mái tóc đen ban đầu của anh ấy lúc này đã trắng một nửa rồi. Khi chúng tôi trở về viện nghiên cứu đã nộp đơn xin phá sản. Các nhà nghiên cứu trong viện cũng đến đây vào lúc này. Nhìn đến đây tôi không thể không nghĩ, bất tử có thực sự quan trọng như vậy không? Sống 1.000 năm, 10.000 năm có thực sự hạnh phúc không? Chuyện này không ai có thể trả lời, bởi vì chưa ai từng trải qua. Sau khi về nhà, tôi vẫn không gọi điện thoại cho cảnh sát Lý. Qua cuộc điện thoại tôi đã học được rất nhiều điều, nhưng vẫn không dám hỏi. Mấy người ngô xuyến vì giết người, bắt giữ người khác bất hợp pháp, một loạt các tội phạm như tài sản bị kết án tử hình hoặc tù trung thân. Thực ra điều tôi quan tâm nhất vẫn là cái người phụ nữ cổ trùng ký sinh. Sau khi thẩm vấn, cảnh sát Lý nói cho tôi biết, khi điều trị và điều dưỡng, bây giờ cô ấy đã hồi phục rất nhiều, nhưng tinh thần vẫn không tỉnh táo. Phần đời còn lại có thể sống trong nhà phúc lợi. Tôi vẫn rất vui khi nghe tin này. So với cuộc sống của cô ấy trên núi, tôi nghĩ cô ấy sẽ hạnh phúc hơn. Cuối điện thoại còn biết được giường ở Thần Nông Giá. Cảnh sát thông qua manh mối chúng tôi cung cấp đã đi tìm ngôi làng đó, nhưng đều không có phát hiện gì. Chỉ là tìm thấy thiết bị của chúng tôi ở vùng núi gần đó. Sau khi cúp điện thoại, tôi vô tình nhận được một số đồ do mẹ của Trương Hữu Chí gửi đến. Đồ là gói hàng mà Trương Hữu Chí gửi cho họ. Trong bưu kiện này, nó được chuyển cho tôi theo yêu cầu. Tôi mở gói hàng được đóng gói cẩn thận. Bên trong là một hộp xốp vuông. Khi hộp xốp được lấy ra, ngoài ra còn có một bức ảnh bay ra từ gói hàng, là bức ảnh chụp ba mẹ của Trương Hữu Chí. Tôi không biết anh ấy gửi ảnh cho tôi là vì có ý gì. Tôi liền tiện tay đặt sang một bên, mở hộp xốp. Bên trong là một hộp kín làm bằng thủy tinh. Bên trong hộp có một thứ tôi rất quen thuộc. Hoa bất tử, chính xác hơn là mẫu vật hoa bất tử. Dưới đáy hộp còn có một phong bì. Sau khi mở phong bì, tôi phát hiện chỉ có một câu. Tôi đã khám phá ra bí mật của sự bất tử và tặng nó cho người thân yêu nhất của tôi. Lúc đầu tôi không hiểu ý nghĩa của câu nói này. Ánh mắt vô tình nhìn vào bức ảnh tôi đặt sang một bên. Một ý nghĩ khủng khiếp xuất hiện trong đầu tôi. Cầm bức ảnh, nhìn vào mức độ cũ và mới của ảnh, chắc là vừa chụp không lâu. Trên bức ảnh là bố mẹ của Trương Hữu Chí. Mặc dù hiện lên nỗi đau vừa mất đi đứa con trai, nhưng những nét nhăn trên mặt so với lần cuối tôi nhìn thấy chúng đã giảm đi rất nhiều. Qua ảnh, tôi hình như nhìn thấy hai con bọ xương đen ngòm bị hai ông già đuổi đi, ăn mòn đi cơ hội sống sót cuối cùng của họ.